5 loài động vật có thể đánh bại rắn hổ mang chúa. Rắn hổ mang chúa là loài rắn độc lớn nhất trên thế giới, phân bố chủ yếu trong các vùng rừng rậm trải dài từ Ấn Độ đến Đông Nam Á. Hổ mang chúa cũng có lẽ là loài rắn nguy hiểm nhất trên thế giới mà con người lo ngại. Con mồi của rắn hổ mang chúa chủ yếu là những loài rắn khác, thậm chí loài rắn này còn ăn thịt đồng loại. Khi con mồi chủ yếu khan hiếm, rắn hổ mang chúa sẽ ăn một vài loài nhỏ có xương sống như thằn lằn, gặm nhấm. Trong điều kiện có nhiều con mồi, chúng có thể đạt chiều dài đến 5,6 mét. Một số người chết vì vết cắn của rắn hổ mang chúa mỗi năm. Một con rắn hổ mang chúa thậm chí có thể giết một con voi. Rắn hổ mang chúa là thành viên duy nhất trong chi của nó. Nó được xếp vào một phần của họ Elapidae, họ rắn hổ. Loài rắn này còn có một tên gọi khác là Hamadryad, là một từ tiếng Hy Lạp có nghĩa là nữ thần gỗ. Nọc độc của chúng không phải là mạnh nhất trong số các loài rắn độc. Tuy nhiên, lượng chất độc thần kinh mà chúng có thể truyền trong một vết cắn lên đến 7 ml chất lỏng. May mắn thay, rắn hổ mang chúa rất nhút nhát và sẽ tránh con người bất cứ khi nào có thể. Mặc dù vậy, hổ mang chúa rất hung dữ khi bị dồn vào chân tường hoặc bị khiêu khích. Sau đây hãy cùng mình điểm qua 5 loài động vật có thể hạ gục hổ mang chúa nhé. 5. Cầy mangut. Đối với một loài động vật, việc cố gắng giết một con rắn gần như tương đương với tự sát. Nhưng cầy mangut có một số lợi thế và kỹ năng riêng của chúng. Cầy mangut được biết đến với khả năng chiến đấu và tiêu diệt các loài rắn độc, đặc biệt là rắn hổ mang. Các thụ thể acetylcholine chuyên biệt của chúng khiến chúng miễn dịch với nọc độc, đồng thời lớp da dày và tốc độ nhanh của chúng cũng có ích trong các cuộc chiến. Đầu tiên, những loài động vật có vú nhỏ này sống thành một nhóm từ 10 đến 40 con cầy mangut. Vì vậy chắc chắn con rắn thiện chiến nhất cũng sẽ khó xử lý nhiều cầy mangut như vậy cùng một lúc. Để giết con rắn, đàn cầy mangut vây quanh nó và sau đó cố gắng áp sát từ các hướng khác nhau. Con rắn liên tục bị phân tâm bởi những con cầy mangut xung quanh cố gắng cắn nó. Có khả năng một con cầy mangut không thể giết được một con rắn hổ mang chúa. Mặc dù đã có trường hợp một con cầy mangut giết được một con rắn hổ mang chúa dài 3 mét. Nhưng nếu là một bầy cầy mangut tấn công theo nhóm, mình chắc chắn rằng chúng sẽ có thể giết được một con rắn hổ mang chúa lớn hơn. 4. Chăn. Rắn hổ mang chúa có thể giết chăn bằng nọc độc vì chăn không có khả năng kháng độc của nó. Và ngược lại, một con chăn cũng có thể giết rắn bằng tuyệt chiêu co thắt sở trường của mình. Là một trong những loài họ rắn hổ mang chúa giết con mồi thông qua nọc độc được tiêm qua răng nanh rỗng của nó, trong khi chăn dựa vào khả năng ngụy trang của chúng, chờ đợi và dùng sức mạnh làm con mồi chết ngạt. Có nhiều loại chăn khác nhau và kích cỡ của chúng cũng khác nhau. Một số trong đó thậm chí to hơn rất nhiều so với hổ mang chúa. Đã từng có camera quay lại được trận chiến giữa một con rắn hổ mang chúa và một con chăn gấm. Kết quả là cả hai đều chết. Con chăn đã cố gắng quấn lấy con rắn hổ mang và đè bẹp nó hoàn toàn. Nhưng rắn hổ mang chúa trước đó đã cắn chúng và giết chết con chăn bằng nọc độc của mình. Mặt khác, nếu chăn có thể ra tay trước, cắn vào phần đầu của rắn hổ mang, sau đó siết chặt trước khi rắn hổ mang có thể cắn nó, thì chăn sẽ có thể chiến thắng rắn hổ mang. Một khi chăn bắt được con mồi, chăn sẽ không để chúng sống sót. Với kỹ năng của mình, chăn có thể nghiền nát xương của con mồi, khiến con mồi bị ngừng tim bởi lực ép, hoặc con mồi sẽ không thể thở khi bị chăn siết chặt. 3. Lửng mật. Lửng mật có thể sống sót sau vết cắn của một số sinh vật rất nguy hiểm. Các nhà khoa học đã chứng kiến lửng mật ong bị rắn hổ lục, một loài rắn có nọc rất độc, cắn. Tuy nhiên chỉ sau 2 tiếng, lửng mật ong tỉnh dậy như chưa có điều gì xảy ra. Các nhà khoa học đang nghiên cứu khả năng đặc biệt này của lửng mật ong nhằm tìm ra chất chống nọc rắn tự nhiên. Chúng ăn bọ cạp và rắn và chúng có khả năng miễn dịch với nọc độc mạnh mẽ một cách bất thường. Nhưng liệu lửng mật thực sự có thể sống sót sau vết cắn từ một con rắn hổ mang chúa? Sau các nghiên cứu sâu rộng được thực hiện bởi Christopher O, là biên tập viên cấp cao của tờ The Atlantic, con lửng mật chắc chắn có thể sống sót sau vết cắn của rắn hổ mang chúa. Thật phi thường vì con người không thể làm được điều này, ngay cả voi cũng không thể. Đó là một lý do khác khiến lửng mật là một sinh vật đáng sợ. Vì vậy, nếu một con cầy mangut nhỏ hơn nhiều so với một con lửng mật có thể đánh bại một con rắn hổ mang chúa, chắc chắn khá lửng của chúng ta cũng có thể làm được điều đó. Lửng mật ong khét tiếng về sức mạnh, sự hung dữ và độ dẻo dai. Chúng có thể tấn công dã man mà không sợ hãi gần như bất kỳ loài nào khác khi trốn thoát là không thể.
thậm chí còn đẩy lùi những kẻ săn mồi lớn hơn nhiều như sư tử và linh cẩu. Sau tất cả, có lý do để lửng mật được xem là loài vật không biết sợ là gì. 2. Đại bàng. Có một loài đại bàng tên là diều hoa Miến Điện, chuyên ăn rắn. Nó không chỉ ăn rắn mà còn có thể ăn các loài rắn như rắn hổ mang, loài có thể chiếm một phần lớn trong chế độ ăn của nó. Đại bàng hay bất kỳ loài chim ăn thịt nào sẽ không bao giờ rơi vào tình huống phải chiến đấu với một con rắn độc, vì chúng luôn chiếm thế chủ động. Với thị lực sắc bén, một con chim ăn thịt có thể nhìn thấy con rắn từ một độ cao lớn, sau đó sẽ là một cuộc tấn công từ trên không. Con chim săn mồi sẽ lặn xuống và xà xuống con mồi, cắm móng vuốt sắc nhọn vào con rắn và bay trở lại lên trên bầu trời. Những chiếc móng sắc nhọn của đại bàng giữ chặt con rắn và con chim biết cách giữ nó để rắn không thể quay lại và cắn. Việc đột ngột bay trên không cũng đủ khiến rắn hổ mang mất phương hướng. Sau đó con đại bàng tiếp đất, hoặc một cái cây, hoặc một tảng đá với một số tác động khiến con rắn bị choáng. Sau khi mổ mặn vào đầu con rắn, đại bàng tiếp tục thưởng thức bữa ăn của mình. Mặc dù sở hữu lượng nọc độc nguy hiểm, rắn là sinh vật khá bất lực và dễ bị tổn thương bởi các cuộc tấn công từ trên không. Và nếu chúng ta nói về một loài đại bàng lớn hơn, chẳng hạn như đại bàng vàng hoặc đại bàng Happy, vốn được biết là có thể tấn công những động vật lớn hơn chúng nhiều, chẳng hạn như chó sói, mình sẽ không thấy ngạc nhiên nếu con đại bàng có thể giết một con rắn hổ mang chúa. 1. Rồng Komodo. Rồng Komodo là một loài thằn lằn lớn được tìm thấy trên các đảo của Indonesia, gồm Komodo, Rinca, Flores và Gili Mortan. Do kích thước của chúng, những con thằn lằn này thống trị hệ sinh thái trên hòn đảo mà chúng đang sinh sống. Rồng Komodo săn và phục kích con mồi bao gồm động vật không xương sống, chim và động vật có vú. Trong khi rắn hổ mang chúa và rồng Komodo sống ở những nơi khác nhau, có những khu vực mà rắn hổ mang và kỳ đà cùng tồn tại. Và những con kỳ đà đó có thể ăn thịt rắn hổ mang mà không bị thương tích gì, cho dù con rắn có cố cắn chúng thế nào đi nữa. Cũng giống như trường hợp cú cắn của rắn lục không ảnh hưởng đến rồng Komodo. Kỳ đà cũng không bị ảnh hưởng bởi vết cắn từ rắn hổ mang. Rồng Komodo cũng thuộc chi kỳ đà và là con thằn lằn to lớn và cứng cáp nhất trong số chúng. Nếu kỳ đà có thể giết rắn hổ mang, mình nghĩ rằng rồng Komodo sẽ dễ dàng ăn thịt rắn hổ mang chúa, và rắn hổ mang chúa sẽ không thể làm bị thương rồng Komodo. Nếu rồng Komodo muốn tấn công rắn hổ mang chúa, nó có thể thực hiện dễ dàng vì cơ thể con rồng có khả năng miễn dịch với nọc độc của hổ mang và có lớp da quá cứng để nanh rắn hổ mang xuyên thủng. Con rắn hoàn toàn không có một cơ hội nào. Giả sử rằng nọc độc của rắn hổ mang sẽ ảnh hưởng đến rồng Komodo, con rồng vẫn có thể giết con rắn trước khi ảnh hưởng của nọc độc xuất hiện. Vì vậy, trong cả hai trường hợp, rắn hổ mang chúa sẽ chết. Video của kênh Động vật Facts cũng sẽ dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin hẹn gặp lại vào lần sau.